Các bạn thân mến, cách đây 2 năm Phương đã có ra video clip hướng dẫn các bạn cách làm bánh mì gói sandwich. Thì đó là cái cách căn bản dành cho những bạn mới bắt đầu. Hôm nay công thức của mình sẽ là công thức nâng cao. Thì bánh nó sẽ có một cái độ mịn xốp và giữ ẩm cực kỳ tốt. Ăn rất là ngon, không có khô. Tại vì nó có thêm những cái bước làm bột cái và một cái bước hồ hóa bột. Phương pháp này Phương cũng đã có ứng dụng trong công thức bánh mì hoa cúc. Ngoài ra Phương chia sẻ vài bí quyết cách tạo hình làm sao cho bánh nở đẹp, phẳng lì và cách nướng bánh làm sao cho không bị lõm mặt hoặc là thắt eo. Bước đầu tiên thì mình sẽ làm bột cái, theo từ trong ngành sẽ gọi là Polish. Tùy theo hàm lượng nước mà bột cái được chia ra thành 3 loại: sponge, Polish hoặc là biga. Phương dùng 90g sữa nhiệt độ phòng. Các bạn không cần phải làm nóng sữa nha. Cho vào đây là nửa muỗng cà phê đường, 1g men khô instant yeast. Nếu không có cân tiểu ly như Phương, các bạn đo tầm 1/4 muỗng cà phê. Tiếp đến là cho vào đây 90g bột làm bánh mì, độ đạm là 13%, ở Việt Nam gọi là bột 13. Mình không thay thế bằng bột mì đa dụng độ đạm 10 hoặc 11% được đâu nha. Chỉ cần trộn đều, không cần nhồi. Hỗn hợp này có một cái độ lỏng chứ không có là quá khô, cho nên là cũng rất là dễ dàng thôi. Các bạn đậy kín và để nhiệt độ phòng tầm 3 đến 4 tiếng. Nhiệt độ phòng sẽ tầm là 26 độ C là lý tưởng, hoặc là nếu ở Việt Nam mùa hè nóng các bạn mang vào phòng máy lạnh nha. Chủ đích của mình là cho men nở từ từ để có được một cái lượng axit lactic cần thiết giúp cho bánh nở xốp hơn. Sau khi men nở tầm gấp 2,5 hoặc là gấp 3, mình có thể cho vào tủ lạnh ngăn mát để giúp cho quá trình nhồi bột của mình lát nữa không có bị quá nóng. Các nguyên liệu mình sẽ sử dụng là lạnh khi mà mình nhồi bột. Bây giờ bước sang công đoạn là mình làm phương pháp khuấy trùng bột thăng dong. Phương sẽ dùng ở đây là 50g sữa tươi và 10g bột. Tỷ lệ bột nước sẽ là 1:5. Khuấy đều, sau đó bắt lên bếp. Thăng dong là phương pháp các bạn có thể áp dụng vào tất cả các loại bánh mì ngọt nào. Bánh sẽ rất là xốp mịn và giữ được độ ẩm lâu. Đây là những phương pháp và bí quyết cũng như là cái kỹ năng làm bánh tại gia. Những bạn mà làm bánh công nghiệp thì các bạn không cần những cái bước này, tại vì thường thì họ sẽ sử dụng phụ gia. Hỗn hợp thăng dong mình cũng để tủ lạnh ít nhất là phải 3 đến 4 tiếng mình mới sử dụng nha. Cả hai bước các bạn có thể làm trước để qua đêm. Tuy nhiên bột cái thì mình sẽ cho ngay vào tủ lạnh chứ mình không có để nhiệt độ phòng. Bây giờ là các nguyên liệu mình sẽ cho vào trong phần bột chính. 200g bột làm bánh mì. Phương chia sẻ thêm là trong cái phần bột mì, bột khô của tổng công thức ngày hôm nay là 300g. Các bạn có thể sử dụng 30g thay thế bằng bột semolina, là một dạng bột mì của người Ý giúp cho bánh có một cái độ dai. Đây là loại bột các bạn thường thấy trong cái công thức làm bánh pizza của người Ý. Bên châu Âu, chỗ Phương thì bán khắp nơi trong siêu thị, còn các bạn ở Việt Nam thì Phương không có rõ là các bạn kiếm dễ dàng được hay không. Không có các bạn cho qua, không sao hết nha. Tiếp theo là mình sẽ sử dụng 30g đường và thêm 15g mật ong, tạo thêm độ thơm ngon. 3g muối. Dưới khung mô tả Phương sẽ để đường link vào thăm trang web nhà Phương, mình ghi rất là rõ công thức và nguyên liệu. Nhiều bạn nhìn không kỹ và hay nhắn với Phương là tại sao Phương không ghi công thức. 3g men khô instant yeast. Thì tổng lượng men khô hôm nay mình sẽ sử dụng là 4g. 50g bơ lạc. Chất lỏng ở đây gồm có là sữa và một cái trứng gà. Các bạn có thể sử dụng whipping cream. Tổng cộng cái phân lượng này sẽ là 100g. Các nguyên liệu sữa và trứng gà Phương đều dùng là nhiệt độ tủ lạnh để mình giảm được cái lực ma sát khi mà nhồi. Thì bột luôn dai dẻo hơn khi mà nó có một cái độ lạnh các bạn. Mình hãm hoạt động của men khi này. Men chỉ được hoạt động trong lúc mình ủ thôi. Phương cho tất cả các nguyên liệu gồm có cái phần bột cái và cái hỗn hợp thăng dong. Ngoại trừ muối mình giữ lại cho vào sau. Trộn đều hỗn hợp trước tiên, sau đó cho phần bột khô. Đã gần hơn 1 năm nay Phương không có mua bánh mì ở ngoài về ăn nữa. Mình toàn là làm mỗi tuần là khoảng tầm 2 ổ này. Mình sẽ nhồi tốc độ thấp số 2/10.
Khi hỗn hợp hòa quyện thì mình mới cho muối. Nhồi bột thì các bạn luôn lưu ý là mình sẽ nhồi từ tốc độ thấp đến tốc độ cao. Cao ở đây thì tốc độ số 5/10 là tốc độ cao nhất được phép nha, chứ không phải là tốc độ 10/10 đâu. Sau khi tầm 7 đến 8 phút nhồi thì Phương sẽ tiếp tục cho bơ. Bột đủ độ dai khi cho bơ thì nó sẽ săn lại chứ nó không có bị rã ra. Và thời gian nhồi bột nó cũng rút ngắn lại so với việc là các bạn cho bơ vào ban đầu. Bột gia dẻo thành khối, nhiều bạn sẽ ngừng ở công đoạn này nhưng mà chưa được đâu nha. Quét bột xuống nó còn dính ở trên cái trục như vậy á, là bột chưa có đạt. Mặc dầu là mình thử nghiệm là thấy có kéo màng mỏng, nhưng mà nó chỉ là xách được thôi. Các bạn cần phải nhồi thêm tầm 3 đến 4 phút nữa. Đến khi nào mà các bạn thấy khói bột nó không còn dính ở trên trục, róc khỏi thau, hoàn toàn sạch sẽ và nó tuột xuống như vậy nè các bạn. Các bạn tháo bột xuống là nó không có dính ở trên cái trục. Như vậy mới gọi là bột nhồi đạt nha. Nếu mà trong khí hậu nóng mùa hè, các bạn có thể có những cái hiệp nghỉ giữa các hiệp nhồi. Công thức này thì không có quá nhiều bơ cho nên mình không có sợ tách bơ. Các bạn chỉ cần khoảng tầm là 2 hiệp nghỉ là được. Nghỉ có nghĩa là mình sẽ cho bột vào tủ lạnh tầm 5 phút rồi mình lấy ra mình nhồi tiếp. Cho bột ra bàn, đập bột khoảng chừng 7 đến 8 nhát nha. Dùng 2 cái bàn tay luồn vào ở chính giữa bột, nâng bột lên và gấp xuống. Nhẹ nhàng không thôi là gluten nó lại đứt. Chia bột thành 2 phần bằng nhau và mình vê bột cho tròn. Thì động tác vê bột chỉ tầm là khoảng 3 đến 4 vòng là đủ các bạn. Đừng có quá lố thì gluten nó đứt. Gluten là một cái mạng lưới giữ khí. Nếu mà nó bị đứt và không có ổn định thì bánh khi nướng sẽ không giữ được khí và không có nở tốt. Phương sẽ để 2 cục bột ở đây trong vòng 30 phút cho nó nghỉ ngơi. Đây không phải là mình ủ bột mà là mình để cho gluten nó thư giãn thì mình mới tạo hình và cán bột được dễ dàng. Không thôi thì nó lại có những cái vết nứt. Cuộn bột lại thành những cái thanh bột dài khoảng 1 gang tay. Các bạn nên dùng thêm bột khô chứ không thôi nó lại rách như vậy. Các bạn nhớ mở thêm phụ đề để đọc thêm cái thông tin quan trọng Phương viết ghi kèm nha. Mình để nghỉ ở đây thêm 15 phút. Thời gian cho bột nghỉ rất là quan trọng, các bạn không có bỏ qua. Bây giờ mình sẽ cán bột dài ra và bắt đầu cuộn tròn lại. Thao tác cán bột cũng phải rất là nhẹ nhàng, mình không có dí miếng bột xuống bàn làm cho nó dính xuống mặt bàn và bị rách nha. Bề dài của thanh bột này sẽ tầm 2 gang tay và bề ngang là tầm 7 cm. Thì đây là cái khuôn 10 x 20. Mình sẽ cho bột ủ, đây là công đoạn final proof. Đậy màng bọc thực phẩm để bột không bị khô. Nhiệt ủ sẽ tầm dao động là 28 đến 30 độ C, không nóng hơn. Bên Phương đang là mùa đông cho nên mình phải cho vào lò nướng chỉ mở đèn. Nếu quá nóng thì mình lại phải tắt đèn nha. Thì các bạn phải tập canh độ nở của bột. Mặt bánh sẽ cắt thành khuôn tầm 1,5 cm. Đối với các dòng bánh mà dùng thằng dông thì mình nên ủ non chút xíu vẫn không sao các bạn. Tại vì thằng dông nó đã rất là mềm mại rồi, mà các bạn ủ lố nữa là khi nướng xong bánh nó sẽ bị thắt eo hoặc là sụm chân. Đây là bánh ủ hơi lố nè các bạn, nó ngang bằng cái mặt khuôn luôn. Phân lượng bột hôm nay trong cái khuôn này các bạn nên nướng mở nắp. Đậy nắp thì bột sẽ trào ra ngoài. Còn đây là một lần làm khác, Phương có cái khuôn to hơn. Phân lượng bột khô sẽ là 500 g. Thì các bạn cứ tính lên cái phần trăm nãy giờ Phương chia sẻ thì sẽ được một khuôn đầy. Bột sau khi đã ủ đạt, lò cũng đã làm nóng 180 độ C. Thì bây giờ mình mới phết hỗn hợp trứng sữa. Trứng ở đây là một cái lòng đỏ trứng và 2 muỗng canh sữa. Còn không thì các bạn phết sữa không cũng được. Có cho thêm hỗn hợp trứng sữa này chút xíu muối nha, để cho cái mặt bánh không có bị quằn quện. Bạn nào mà xem video clip của Phương thường xuyên thì thấy Phương rất là nhắc đi nhắc lại những cái mà mình đã nói rồi. Nhưng mà có những bạn xem clip của Phương lần đầu tiên thì các bạn không biết, cho nên là các bạn thông cảm. Lò nướng của Phương tiêu chuẩn châu Âu 85 lít. Mình luôn có một cái chén nước sôi để bên dưới để tạo độ ẩm khi bánh nướng. Thì nó sẽ nở tốt hơn và không bị khô, mặt bánh cũng bóng bẩy hơn. Thời gian nướng sẽ tầm 30 đến 35 phút, tùy chức năng của lò.
Sau nửa thời gian nướng, bánh hầu như không có tăng độ cao nữa thì mình bắt đầu lấy cái chén nước sôi ra, hạ bớt 20 độ C và nướng tiếp thời gian còn lại đến khi nào mà mặt bánh đạt được một cái độ vàng vừa ý. Đối với dòng bánh này thì các bạn phải lấy bánh liền ra khỏi khuôn, chứ mình không có đợi nguội mới lấy ra. Dọn khuôn xuống bàn một cái cho thoát hơi ẩm. Lấy bánh ra khỏi khuôn và mình để cho bánh thật là nguội nha. Thực ra là nên để bánh nguội thì mình mới cắt ăn. Thường là ít nhất khoảng 1 tiếng đồng hồ. Bánh khi còn ấm như vậy các bạn tách ra xem cái ruột bánh bên trong thì nó sẽ bị mất nước, mau khô vì hao hụt một cái lượng độ ẩm. Phải nói là bánh cực kỳ mềm và siêu xốp mịn luôn các bạn. Nếu mà nhà bạn nào có các em nhỏ thì nên thử làm công thức này. Bước bột cái và thằng nhông các bạn có thể làm trước để qua đêm, ngày hôm sau mình bắt tay vào việc nhồi bột. Nó cũng không có cái gì gọi là mất công lắm đâu các bạn. Phương mong rằng các bạn cũng thử nghiệm thành công cho gia đình. Nhà Phương thì đã lâu không có mua bánh ở ngoài ăn nữa. Đến đây Phương cũng cảm ơn các bạn theo dõi video. Có thắc mắc gì xin các bạn để lại bình luận, Phương sẽ hồi âm sớm nhất. Cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn trong video clip tuần sau. 해나 이거 안 나지? 아니요.